Rồi, như đã hứa với các bạn ở video trước thì đây sẽ là một cái video mà cá nhân tôi sẽ nói kỹ hơn về camera của Xiaomi 15T Pro. Bởi vì trên thực tế nhá, thì camera của con máy này nó là một cái điểm cộng khá là lớn. Bởi vì năm nay nếu như mà chúng ta so với cả Xiaomi 14T Pro ấy, thì chúng ta đã được nâng cấp camera tele lên 5x. Và đây là camera tele periscope đàng hoàng luôn. Hiểu đơn giản thì chúng ta sẽ có một cái cảm biến lớn hơn. Nhờ đó thì khi mà các bạn chụp từ camera này, chúng ta sẽ có độ chi tiết cao hơn và thu được nhiều ánh sáng hơn. Còn trải nghiệm thực tế như thế nào thì đây, giống như những cái bức ảnh mà các bạn đang xem ấy, thì đây đều là tôi đang show những cái bức ảnh chụp bằng camera tele 5x. Các bạn hoàn toàn có thể nhìn thấy tiêu cự của tất cả những cái bức ảnh mà tôi đang show cho các bạn ở đây sẽ là tiêu cự 115mm, và đây sẽ là tiêu cự của camera tele 5x trên Xiaomi 15T Pro. Thì rõ ràng cái điểm mà Xiaomi không hề nói dối chúng ta đấy chính là cái độ chi tiết ở trong camera tele 5x khi mà các bạn chụp ra ấy, nó cực kỳ nét luôn đấy các bạn ạ, nó nét căng luôn. Ví dụ như là với hai tấm này nhá, mặc dù là tôi đã sử dụng camera tele 5x rồi, nhưng nếu như mà các bạn zoom lên tầm khoảng là 30 cho đến 40% nữa thì các bạn có thể thấy là độ chi tiết tất cả những cái đường nét ở bên trong hai hình ảnh này gần như là nó không hề bị vỡ và nó không hề bị giảm đi quá nhiều luôn. Thậm chí là trong trường hợp ví dụ như là với tòa nhà của Vietcombank này đi, các bạn muốn crop chỉ muốn lấy cái phần đỉnh tháp của tòa nhà này thôi để đăng lên mạng xã hội thì nó cũng ok luôn, bởi vì cái độ chi tiết của nó giữ lại vẫn rất tốt các bạn ạ. Về phần màu sắc ấy, thì Xiaomi 15T Pro chúng ta vẫn sẽ có sự hỗ trợ của Leica và chúng ta vẫn sẽ có hai chế độ Leica để chụp. Đấy chính là chế độ Leica chân thực và chế độ Leica rực rỡ. Thì ở đây tôi cũng có chụp một vài những cái tấm mà chúng ta có thể nhìn được cái sự khác biệt về màu sắc giữa hai cái chế độ Leica đấy luôn. Ví dụ như trong tấm này thì các bạn có thể thấy rõ nhất là cái nền trời. Các bạn có thể nhìn thấy luôn là cái nền trời của Leica chân thực ấy thì nhìn nó lúc nào cũng kiểu dạng như là nó đậm hơn, nó sẫm hơn. Còn nền trời của Leica rực rỡ thì phần nào đấy nó nhìn nó tươi hơn và nhìn nó nện mắt hơn rất là nhiều. Và cái sự khác biệt nó không chỉ đến phần nền trời đâu, các bạn nhìn vào những cái điểm tối nhá, ví dụ như là phần mái che phía dưới ở những cái cửa sổ thì các bạn có thể thấy là ở bên phía ảnh chụp từ Leica chân thực ấy thì nó sẽ tối hơn hẳn so với cả ảnh chụp ở bên Leica rực rỡ. Và phần nào đó tôi thấy rằng là cái độ tương phản cũng như là độ bão hòa ở bên ảnh của Leica chân thực ấy thì nhìn nó luôn luôn bị tối đi một tông so với cả Leica rực rỡ. Cái này thì tùy theo gu thẩm mỹ của mỗi người thôi, nhưng mà các bạn cần phải lưu ý một điều, đấy chính là cả hai cái chế độ này nó đều không cho ra cái màu sắc giống như là mắt người chúng ta nhìn. Thường nếu như mà các bạn muốn chụp ảnh mà nó giống như mắt người chúng ta nhìn hơn thì có lẽ là các bạn sẽ thích ảnh ở trên iPhone này hoặc là ảnh ở trên Samsung. Còn đối với ảnh ở trên Xiaomi, đặc biệt là những cái dòng Xiaomi mà có sự kết hợp với cả Leica ấy, thì các bạn cần phải chấp nhận một điều, đấy chính là kiểu gì AI, kiểu gì thì Xiaomi họ cũng sẽ can thiệp bên trong cái khâu màu sắc cũng như là khâu ánh sáng mà thôi. Đây ví dụ như là tấm này thì các bạn có thể nhìn thấy rõ luôn là một bên Leica rực rỡ, một bên Leica chân thực. Tôi gần như là không cần phải giải thích luôn. Anh em cứ nhìn vào những cái tấm nào mà chúng ta có một cái độ tương phản cao, chúng ta có một cái tông màu mà nó kiểu dạng như là tối đi 2-3 tông, độ tương phản cao cũng như là độ bão hòa của nó được đẩy lên mapping ấy, thì đó là ảnh chụp bằng Leica tự nhiên. Còn nếu như mà những cái bức ảnh mà nhìn nó hơi nhợt nhạt một tí, đôi khi đối với những cái chủ thể mà AI nó có thể nhận diện được, ví dụ như là tòa nhà này hay là mây, nền trời các thứ ấy, thì nó sẽ tự động đẩy cái màu sắc đấy rực rỡ lên cực kỳ nhiều luôn, giống như kiểu là chúng ta đang nhìn từ một cái bức tranh vẽ vậy. Ngoài ra cái nét đặc trưng khi mà các bạn chụp ra từ những cái con máy mà có sự kết hợp với cả Leica đấy chính là những cái gam màu nóng, ví dụ như là những cái gam màu đỏ trong hai bức ảnh mà các bạn đang xem ở đây thì nó hiện lên một cách cực kỳ rực rỡ luôn. Ví dụ như là cái xe ô tô này hay là lá cờ phía đằng sau này, hoặc thậm chí là phía bên phải khi mà tôi chụp em Nam này nhá, thì cái áo màu đỏ của nó kiểu gần như là nó chiếm hết spotlight của những cái màu sắc khác vậy, và nó nổi lên một cách cực kỳ nổi bật các bạn ạ. Kể cả là cái màu đỏ hay là cái màu vàng đó nó nằm ở phía background, ví dụ như là những cái lá cờ Việt Nam ở trên Family Mart này nhá, nó nằm phía đằng sau thôi, nhưng các bạn có thể nhìn thấy là nó luôn tạo ra một cái sự nổi bật mà đập vào mắt của chúng ta ngay từ cái nhìn đầu tiên luôn. Thì đây là một cái điểm khá là hay, Xiaomi họ thường xuyên xử lý những cái gam màu nóng này để tạo ra cái sự nổi bật. Có nhiều người thích cái kiểu như thế này nhưng mà cũng có những nhiều người không thích, thì cái này tùy theo gu thẩm mỹ của mỗi người. Nhưng chúng ta không thể nào phủ nhận được một điều chắc chắn, đấy chính là tất cả những cái bức ảnh khi mà các bạn chụp bằng camera tele 5x ấy thì cái ánh sáng cũng như là độ chi tiết của nó thu vào rất là tốt. Ví dụ như là với một cái bức ảnh khi mà tôi chụp tòa nhà Bitexco, chúng ta có phần tiền kỳ đằng trước là những cái tán lá cây này, phần hậu kỳ đằng sau là cái tòa nhà Bitexco thì nó vẫn lấy nét Bitexco và làm mờ những thứ xung quanh, tạo ra cho bức ảnh này nhìn cảm giác nhìn nó chất và nghệ nghệ hơn rất là nhiều. Hay là như một cái bức ảnh mà tôi chụp một người đang ngồi ở lề đường thôi thì các bạn có thể thấy là những cái gam màu mà Leica xử lý rất là nhiều, ví dụ như là
camera màu đen này hoặc là màu xanh này thì nó luôn luôn có một cái độ tương phản để khiến cho cái chủ thể nó tạo ra một cái cảm giác nổi bật hơn rất nhiều so với cả những cái bức ảnh khác. Khi mà chúng ta chụp từ iPhone hoặc là Samsung ấy thì các bạn sẽ thấy là ảnh nó sẽ hơi phẳng một tí, nhưng chụp bằng camera Xiaomi 15T Pro có sự kết hợp với cả Leica thì trong ảnh chủ thể lúc nào cũng sẽ là cái phần nổi khối nhất, bất kể là trong đó là chúng ta có phần tiền kỳ, có hậu kỳ hay là không. Các bạn có thể nhìn rất rõ theo cái vấn đề này. Một vài những cái bức ảnh khác khi mà tôi chụp bằng camera tele 5X thì các bạn có thể thấy là ánh sáng thu vào đúng rất là nhiều luôn và độ chi tiết cũng cực kỳ tốt. Tôi sẽ show thêm cho các bạn ở đây thì các bạn hoàn toàn có thể xem là những cái gì mà tôi nói liệu có đúng hay không nhá. Và tất nhiên rằng là cái tông màu Leica một phần nào đó, nếu như mà các bạn chụp ở những cái tòa nhà mà nó mang một cái phong cách cổ kính ấy thì thề với các bạn luôn là nhìn nó giống như kiểu là các bạn đang ở châu Âu VL luôn ấy. Kiểu màu nó tối, nó đắc, nó nghệ, nhìn nó đã mắt lắm các bạn ạ. Đặc biệt là khi những cái tia nắng nó chiếu vào nhá thì các bạn có thể thấy là ánh sáng vàng của nắng nó hiện lên một cách rất là tự nhiên, và phần nào đấy nó khiến cho chủ thể của tòa nhà nó trở nên nổi bật hơn rất là nhiều. Và kể cả khi mà những cái tòa nhà này nó có ánh nắng gắt chiếu vào như vậy nhá thì các bạn khi mà zoom lên chúng ta vẫn nhìn thấy rất rõ những cái chi tiết ngay phía đằng dưới này luôn, và không hề bị cháy, không hề bị lẹ được một tí nào. Vậy nên là năm nay với việc mà Xiaomi 15T Pro nâng cấp camera tele 5X thì đây là một cái nâng cấp cực kỳ ăn tiền, đặc biệt là đối với những anh em nào thích chụp xa, thích quay video xa giống như tôi. Và cá nhân tôi thì cũng thích camera tele 5X hơn so với là camera tele 3X hay là 4X được trang bị ở trên những dòng điện thoại khác. Không biết anh em như thế nào nhưng mà tôi thì thích 5X hơn so với cả những cái khẩu độ kia các bạn ạ. 5X chụp xa nó sướng VL luôn. Còn khi mà các bạn chụp bằng camera 1X, camera chính ấy, thì Xiaomi 15T nó vẫn làm tốt giống như là dòng 14T trước đây thôi. Điểm cộng đấy chính là như các bạn có thể thấy luôn là cái độ chi tiết này, ánh sáng này, màu sắc này, tất cả mọi thứ đều được duy trì rất là ngon. Và năm nay khi mà các bạn chụp từ 1X cho đến cả 5X thì cái sự khác biệt giữa hai ảnh nó không còn quá nhiều nữa. Tất cả mọi thứ ví dụ như là màu sắc này hay là ánh sáng thu vào của camera tele 5X lẫn camera 1X nó đều có sự tương đồng lẫn nhau luôn các bạn ạ. Ví dụ như là những cái tấm này các bạn hoàn toàn có thể nhìn thấy là cái màu nền trời này, hay là cái tán lá cây này, hay là những cái độ chi tiết ở trong cái tòa nhà Times Square này thì các bạn có thể thấy là nó hiện lên một cách rất là đẹp. Và nếu như mà các bạn xem lại những cái bức ảnh 5X lúc nãy ấy, thì cái sự tương đồng của nó gần như là 1:1 luôn. Một vài những cái bức ảnh khác khi mà tôi chụp ngược sáng ở trên camera 1X thì các bạn có thể thấy là năm nay Xiaomi 15T xử lý ngược sáng rất tốt. Ví dụ như là với cái tấm bên trái này nha, khi mà tôi chụp ngược sáng các bạn có thể nhìn thấy rõ luôn là cái màu xanh của cái tán lá cây, và khi mà chúng ta zoom lên nha thì phần nào đấy các bạn vẫn nhìn được những cái gân ở bên trong lá cây. Những cái chi tiết này nó gần như không hề bị mất đi tí nào. Trong khi đó cái ánh mặt trời nó chiếu trực tiếp vào đây thì nó lại tạo ra một cái viền sáng. Và với việc mà kết hợp với cả tông màu ảnh của Leica, tức là chúng ta sẽ có khung viền xung quanh nó bị tối đi một tí ấy, thì cái chủ thể ở giữa nó hiện lên một cách cực kỳ nổi bật luôn các bạn ạ. Hay là những cái tấm bên phải này khi mà tôi chụp nền trời cũng là ở trong điều kiện ngược sáng thì các bạn có thể thấy là cả tòa nhà này, cả nền trời này, cho đến cả tán lá cây, tất cả mọi thứ Xiaomi đều cố gắng lấy sáng nhiều nhất có thể. Tức có nghĩa là nó sẽ không theo dạng như kiểu là đo sáng trung tâm và làm tối đi những cái khu vực còn lại, mà gần như là toàn bộ những cái chủ thể ở trong bức ảnh này đều được lấy sáng một cách cực kỳ cân đối, để giúp cho các bạn khi mà nhìn vào một bức ảnh ngược sáng như thế này thì các bạn có thể thấy được hết tất cả những cái chủ thể, tất cả những cái chi tiết xung quanh chứ không hề bị mất đi một tí nào. Tương tự như những bức ảnh mà tôi chụp ngược sáng ở đây thì ngoài cái câu chuyện là tán lá cây hay là tòa nhà cũng được lấy sáng đầy đủ nhá, thì các bạn có thể thấy cái vùng sáng mạnh nhất đấy chính là cái khu vực mây cũng như là mặt trời này. Thề luôn, gần như là từng gợn mây Xiaomi nó đều cố gắng lấy lại hết luôn. Do đó cảm giác khi mà chúng ta chụp ngược sáng ở trên con máy này nó không khác gì việc là chúng ta chụp xuôi sáng luôn các bạn ạ. Và cái bức ảnh khi mà chúng ta chụp xong nha, mọi thứ chủ thể hiện lên cũng như là ánh sáng cân đối đều đặn ở tất cả mọi thứ, nhìn nó đã mắt, nhìn nó thích lắm các bạn ạ. Nhìn nó không hề bị cháy, không hề bị lẹp và không hề tạo một cái cảm giác chói mắt như việc là chúng ta chụp ngược sáng một tí nào. Đây có lẽ là cái tiền đề để cho Xiaomi họ nâng cấp cái khả năng chụp ngược sáng ở trên con Xiaomi 17 cũng như là Xiaomi 17 Pro và Xiaomi 17 Pro Max. Nếu như mà các bạn có xem sự kiện đợt vừa rồi của Xiaomi thì các bạn sẽ thấy rằng là Xiaomi họ nói rằng là họ sẽ nâng cấp cái khả năng chụp ngược sáng, thì có lẽ là họ không hề nói dối một tí nào đâu các bạn ạ. Con 15T nó chụp ngược sáng tốt như thế này thì tôi nghĩ là con 17 Pro với cả 17 Pro Max chụp nó phải ác nữa. Sau này có máy trên tay thì tôi sẽ làm cho anh em xem để cho các bạn có thể hình dung rõ hơn về cái tông màu của Leica chân thực. Nó kiểu đắc bùn lờ mao, nó nhẹ như thế nào. Thì đây là một cái tấm tôi chụp nền trời và đang để chế độ là Leica chân thực, thì các bạn có thể thấy là cái nền trời nó rất là xanh và đôi khi là nó chuyển từ màu xanh dương và nó hạ tông dần xuống sang màu xanh lục. Ví dụ ở đây các bạn có thể nhìn thấy là từ bên trái sang bên phải ấy. Thì cái này nó sẽ phụ thuộc về cái ánh sáng mà con Xiaomi 15T Pro này nó đo được. Ví dụ như là nó đo là bên phía trái này là sáng nó gắt hơn thì nó sẽ để cái màu xanh nó tươi hơn, còn bên phải này thì cái màu xanh của nó
nó đo được ít hơn, bởi vì mây nó nhiều hơn mà, thì nó sẽ phần nào đấy nó sẽ giảm cái tông xuống. Và các bạn có thể thấy là mọi thứ nhìn thề cái độ tương phản cũng như là độ bão hòa của nó để rất là cao. Vậy nên là cái màu xanh này, nếu như mà các bạn thích những cái màu sắc của Leica mà kiểu nó tối tối, nó đắc đắc một tí, thì các bạn sẽ cực kỳ thích cái nền trời này luôn. Và các bạn có thể để ý một điều nữa là ví dụ như là cái cửa sổ này, những cái vùng màu đen này, những cái vùng tối màu này là nó tối màu hẳn luôn, chúng ta sẽ không nhìn thấy được gì cả. Nhưng những cái vùng sáng là nó sẽ sáng hẳn luôn. Đấy, đặc biệt là cái tòa nhà Sheraton này là các bạn sẽ thấy rất rõ cái điều đó. Hay là một vài cái tấm khác khi mà tôi cũng chụp ở trong chế độ là Leica chân thực ở trong cửa hàng sâu của cây, thì các bạn cũng thấy luôn là cái viền thường nó sẽ bị tối, đặc biệt là 4 góc. Đó, thường là như vậy, hai cái tấm đầu này sẽ là hiển thị rõ nhất này. Và cái phần chủ thể ở giữa, ví dụ như là cái lối đi này, hay là cái hàng những cái chai sinh tố lúa mặt này, thì các bạn có thể thấy luôn là nhìn nó nổi bật lên cực kỳ. Và cái hiệu ứng đổ bóng cũng như là cái hiệu ứng vùng sáng vùng tối của nó được làm tách bạch rất là rõ luôn. Hay là khi mà tôi chụp một cái kệ có đầy đủ tất cả các đồ ăn đồ uống như thế này, thì các bạn cũng thể thấy là đấy, Xiaomi họ lại tiếp tục tạo ra những cái phân vùng sáng vùng tối rất là rõ. Nên là trong những cái khu vực tối này là nó sẽ tối đi nhiều, còn những cái khu vực bên ngoài, những cái kệ đồ ăn đồ uống để bên ngoài này ấy, thì nó sẽ trở nên nổi bật hơn, nhìn nó đẹp hơn và nhìn nó sắc nét hơn. Còn ở trong điều kiện thiếu sáng thì có lẽ đây sẽ không phải là điều kiện tốt để cho các bạn sử dụng Xiaomi 15T Pro cho lắm. Bởi vì giống như là 3 bức hình mà tôi chụp 3 con xe khác nhau ở đây, thì các bạn có thể thấy luôn là cái độ chi tiết nó bị giảm đi so với cả điều kiện đủ sáng khá là nhiều luôn. Ví dụ như là với con xe màu đen này đi, thì những cái chi tiết nào mà có ánh sáng chiếu vào nhiều, ví dụ như là phần bánh xe này, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ nét hơn, nó sẽ nhìn nó sáng sủa hơn hẳn. Còn những cái chi tiết mà khó xử lý, ví dụ như là vùng tối hoặc là những cái hạt mưa này, các bạn zoom lên một tí thôi, các bạn sẽ thấy là nó bị vỡ cũng như là bị nhòe đi rất nhiều luôn. Nó sẽ không còn được duy trì ngon giống như là trong điều kiện để đủ sáng nữa. Hay là với con VF3 này cũng vậy đấy, tôi chỉ cần zoom lên một tí thôi thì các bạn sẽ thấy là những cái vùng mà ánh đèn sáng chiếu vào, thì những cái vùng sáng mà được chiếu từ bóng đèn ấy, thì cái chất lượng sáng của nó sẽ không thể nào tốt bằng cái việc là chúng ta chụp dưới ánh nắng mặt trời được. Vậy nên là cả con VF3 lẫn cái con Mazda ở hai bên này thì các bạn có thể thấy là nó gần như bị nhòe đi rất là nhiều, và cảm giác nhìn nó gai mắt hơn hẳn luôn ấy. Đối với những cái bức ảnh khi mà tôi chụp ở trong điều kiện siêu tối, ví dụ như là nền trời này hay là cả cái tòa nhà này, thì cái điểm cộng đấy chính là Xiaomi 15T Pro đã cố gắng để sáng nhiều hơn để chúng ta vẫn có thể nhìn thấy được những cái chi tiết ở bên trong. Ví dụ như là với cái tòa nhà ở bên trái này nhá, đây là cái trường mầm non, thì tôi chụp ở trong điều kiện này là các bạn có thể thấy là cả cái công viên này chưa bật một cái bóng đèn nào, và nó rất tối luôn, ở ngoài đời nó rất tối luôn. Nhưng khi mà chúng ta chụp xong thì chúng ta vẫn thấy rất rõ cái tòa nhà này nó hiện lên ra sao, các chi tiết sắc nét các thứ như thế nào. Tuy nhiên nếu như mà các bạn chỉ cần zoom lên một tí thôi thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ hơi giống như kiểu là sử dụng AI để làm nét, chứ nó sẽ không phải là làm nét tự nhiên. Tất nhiên là nếu như mà các bạn không zoom lên, các bạn để như này thì chúng ta nhìn vẫn ok. Điểm trừ của cái việc là để sáng lên ấy, đấy chính là nó sẽ làm sai màu, đặc biệt là những cái vùng quá tối, ví dụ như là nền trời hoặc là những cái vùng tối om phía đằng xa, ví dụ như lùm cây này, là các bạn sẽ gần như là không thấy gì luôn. Còn nền trời thì nó chuyển từ màu đen sang màu xám, thì đây là cái điều mà chúng ta hoàn toàn phải chấp nhận rồi. Hay là với những cái tấm mà tôi chụp cái chung cư mà tôi đang ở đây, thì các bạn có thể nhìn thấy là cái phần nền trời này của nó là đen xì luôn. Còn những cái vùng chi tiết xa xa như kiểu là phần đỉnh của cái tòa nhà này, nó cũng phần nào đấy cũng sẽ bị lẹm vào trong cái phần nền trời. Có chăng là cái khu vực nào càng nhiều ánh sáng ấy thì nó sẽ cố gắng lấy nét cái khu vực đấy càng nhiều nhất có thể, thì độ chi tiết ở những cái khu vực đấy thì các bạn sẽ thấy rõ hơn. Trong những cái điều kiện môi trường ánh sáng phức tạp, ví dụ như ánh đèn đường, thì các bạn có thể thấy là Xiaomi 15T Pro đã xử lý flare khá là tốt. Mặc dù là nó vẫn còn flare nha, nhưng phần nào đấy nó đã xử lý flare tốt hơn so với cả những cái con máy khác mà tôi đã từng sử dụng. Ví dụ như là Samsung hay là iPhone, thì cái vụ flare này là một cái trong số những cái vấn đề mà tôi cảm thấy cực kỳ khó chịu. Nhưng đối với Xiaomi 15T Pro thì tôi thấy là nó đã xử lý flare gọn hơn rất là nhiều. Ảnh nhìn nó cũng đẹp hơn, nhìn nó cũng sạch hơn. Và có một điều mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là khi mà chúng ta chụp ở trong điều kiện thiếu sáng trên con Xiaomi 15T Pro thì mặc định nó sẽ luôn phơi sáng khá là lâu, trung bình sẽ rơi tầm khoảng là từ 1 cho đến 2 giây, trong một vài điều kiện nó sẽ phơi sáng đến tận là 3 giây. Vậy nên nếu như mà trong ảnh mà các bạn chụp có chủ thể di chuyển, ví dụ như là con VinFast này nó đang chạy này, hay là cái bức ảnh này đang có một cái xe máy đang di chuyển nhá, thì nó sẽ bị nhòe đi luôn. Và đây là cái điểm mà các bạn cần phải lưu ý khi mà các bạn chụp ở trong chế độ này. Thì các bạn thứ nhất là cần tìm những cái môi trường mà nó tĩnh một tí. Cái thứ hai là khi mà các bạn chụp thì các bạn cũng cần phải cầm cho nó chắc tay, hạn chế rung lắc nhất có thể, thì chất lượng ảnh của chúng ta nó sẽ ok hơn. Thêm một cái bức ảnh nữa khi mà tôi chụp ở trong những cái môi trường mà nó có ánh sáng nhiều ấy, thì điểm cộng ví dụ như là với những cái biển hiệu này đi, thì các bạn có thể thấy là nó sẽ không gặp cái hiện tượng lóa sáng. Ngay cả những cái phần viền của cái chữ La Vida Coffee này thì các bạn vẫn thấy được những cái đường nét màu đen, chứ nó sẽ không bị lẹm đi quá nhiều chi tiết. Hay thậm chí là với một cái tấm mà tôi chụp nó xa hơn như là cái tấm này đi, thì với cái biển hiệu quảng cáo thì các bạn vẫn có thể đọc được tất cả những cái chữ, tất cả những cái thông tin trong cái biển hiệu này mà nó không hề bị lóa sáng một tí nào. Thậm chí nha, là cả những cái người ngồi bên trong quán cà
phê và cả những cái chi tiết ở bên trong quán cà phê, những cái chi tiết thường nếu như mà các bạn chụp ở trên những cái con máy khác trong cùng phân khúc mức giá này thì nó sẽ bị lóa sáng và nó sẽ bị lẹm hết những cái chi tiết đấy. Nhưng với Xiaomi 15T Pro thì nó vẫn xử lý được và các bạn vẫn có thể nhìn thấy rất rõ là bên trong quán cà phê này đang có những ai, đang làm những cái gì. Đây là một cái điểm mà cá nhân tôi đánh giá rất là cao luôn đấy. Nói chung thì nếu như mà các bạn chụp ở trong điều kiện môi trường thiếu sáng thì chỉ cần trong cái môi trường đấy nó có ánh sáng tốt một tí thì Xiaomi nó sẽ xử lý cực kỳ ngon. Ví dụ như là cái tấm hình này, khi mà tôi đứng ở bên ngoài tối và tôi chụp bên trong cái tòa nhà nó đang sáng ấy thì bên trong tòa nhà nhìn rất đẹp, nhìn nó rất là nổi bật luôn. Tuy nhiên những cái vùng mà nó tối, ví dụ như là cái vùng bên ngoài mà tôi đứng này, nền đường này hay là cái phần tường ở trên tòa nhà ấy thì nó sẽ tối đi hẳn luôn, chứ nó sẽ không cố gắng kéo sáng những cái vùng đấy, chứng tỏ là cái khả năng đo sáng ở trên con Xiaomi 15T Pro cá nhân tôi đánh giá rất là cao. Hay là cái tấm mà tôi chụp ở ngoài bể bơi cũng vậy, các bạn có thể thấy luôn là cái phần hồ nước này ánh sáng của nó yếu, vậy nên là nó sẽ mờ, nó sẽ bệt. Nhưng những cái vùng mà đèn nó chiếu phía dưới này, cái phía hành lang để cho các bạn có thể đi được ấy thì nó sáng đều, là nó lấy được chi tiết luôn, nó lấy rất nét luôn và nó không hề xóa đi bất kỳ một cái chi tiết nào. Nó sẽ không cậy kiểu dạng như là đẩy sáng cao để làm mất đi chi tiết, và đây là cái điểm mà cá nhân tôi rất thích khi mà chụp ảnh ở trên con Xiaomi 15T Pro trong điều kiện thiếu sáng như thế này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang khả năng quay video. Thì đây là video mà tôi quay ở phố đi bộ trong điều kiện đầy đủ sáng với độ phân giải là 4K 60 fps. Thì như các bạn có thể thấy ở đây, điểm cộng đấy chính là nó có khả năng chống rung tốt, độ chi tiết ở bên trong video ngon và tất nhiên là cái khả năng thu sáng của nó cũng ok nốt. Tuy nhiên có một điểm mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là nó sẽ cho một cái độ chi tiết tốt nhất ở cái vùng trung tâm. Ví dụ như với video này, khi mà tôi đang dừng ở đây nhá, thì ngay phần trung tâm của nó thì độ chi tiết tốt, màu sắc các thứ ok, hài hòa. Nhưng mà chỉ cần các bạn nhìn vào cái phần tán lá cây này, những cái phần xung quanh này thì các bạn sẽ thấy là nó bị bệt đi rất là nhiều và cái độ chi tiết nó sẽ giảm đi khá khá luôn, chứ nó sẽ không nét giống như là phần trung tâm đâu. Đây nó sẽ phụ thuộc vào cái câu chuyện là khả năng lấy nét cũng như là khả năng lấy sáng ở những cái chủ thể trong cái video khi mà các bạn quay từ con máy này rồi. Tuy nhiên cá nhân tôi cảm giác là khi mà các bạn quay video ấy thì cái câu chuyện tông màu của Leica nó sẽ không còn là quan trọng nữa, bởi vì video thì nó sẽ không bị can thiệp bởi thuật toán, bởi AI, bởi Leica giống như là hình ảnh, mà gần như là nó sẽ cho một cái màu sắc mà tôi thấy rằng là nó tự nhiên hơn, nó gần giống với cả mắt người chúng ta nhìn hơn rất nhiều so với việc là các bạn chụp ảnh nhá. Còn tổng quan thì cá nhân tôi thấy rằng là video quay ở trong điều kiện đầy đủ sáng trên con Xiaomi 15T Pro như thế này là quá tốt rồi các bạn ạ. Tất cả những cái liên quan đến chống rung này hay là khi mà các bạn lia camera thì các bạn có thể thấy là nó cũng không bị xé khung hình quá là nhiều. Do đó là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm quay video trên con máy này trong điều kiện đầy đủ sáng thì chẳng có vấn đề gì để phải chê cả. Còn ở trong điều kiện thiếu sáng thì tất nhiên là nó sẽ khó hơn rất nhiều so với cả điều kiện đầy đủ sáng. Điểm cộng nha là chúng ta vẫn có thể nhìn thấy được những cái chủ thể ở trong những cái môi trường siêu tối. Ví dụ như là cái tòa nhà trường mầm non lúc nãy mà tôi nói với các bạn ấy, thì đây nó vẫn hiện lên, nó vẫn sáng chứ nó sẽ không bị tối giống như là ngoài đời. Tuy nhiên cái điểm đánh đổi mà chúng ta cần phải chấp nhận đấy chính là khung hình nó sẽ bị giật, và phần nào đấy nó sẽ bị xé khung hình một tí. Và cái cảm giác khi mà chúng ta đi bộ, đặc biệt là trong những cái vùng tối mà nó bị xé khung hình ấy, thì nhìn nó hơi khó chịu, hơi gai mắt một tí. Bên cạnh đó khi mà chúng ta lia video nha, từ những cái vùng đầy đủ sáng cho đến cả vùng thiếu sáng, thì các bạn có thể thấy là ở những cái nơi mà nó quá tối, ví dụ như là những cái lùm cây như thế này này, hoặc là cái nền trời, các bạn sẽ thấy là nó sẽ xuất hiện noi cực kỳ rõ và rất nhiều luôn. Tuy nhiên chỉ cần các bạn lia camera sang những cái khu vực nó sáng sủa một tí thôi thì các bạn sẽ thấy là chất lượng video nó sẽ được cải thiện hơn khá là rõ rệt. Nhưng mà tất nhiên nếu như mà các bạn quay ở những cái nơi mà nó vùng sáng tốt ấy thì nó sẽ không thể nào lấy được quá nhiều chi tiết như việc là chúng ta chụp ảnh đâu, bởi vì lúc này AI này cũng như là cái ánh sáng nó sẽ không đủ điều kiện để máy nó có thể thu được nhiều ánh sáng nhất, cũng như là khả năng xử lý của nó sẽ bị kém đi rất là nhiều. Vậy nên là những cái vùng sáng ví dụ như là bên trong cái tòa nhà Walmart này hay là cái hành lang này, các bạn có thể thấy là nó sẽ bị lẹm cũng như là bị lóa đi khá là nhiều. Tuy nhiên chúng ta cũng cần phải nhìn nhận một cách công tâm, đấy chính là khi mà ở những cái vùng sáng này thì cái câu chuyện về ánh đèn flare nó đã được xử lý rất là nhiều, và nhờ đó thì cái video khi mà chúng ta quay ra các bạn vẫn có thể sử dụng để đăng lên mạng xã hội vẫn được. Và khi mà các bạn quay ở trong những cái nơi mà ánh sáng nó tốt ấy thì chúng ta có thể thấy luôn là nó đã phần nào hạn chế cái câu chuyện là bị xé khung hình so với việc mà các bạn quay ở những cái vùng nó quá tối rồi. Thì tổng quan tôi nghĩ rằng là với camera của Xiaomi 15T Pro khi mà các bạn quay ở trong điều kiện thiếu sáng như thế này là khá là đủ để cho chúng ta có thể sử dụng được, và chúng ta cũng khó có thể đòi hỏi được hơn ở một cái con máy có mức giá tầm khoảng là dưới 19 triệu cho những gì mà nó làm được như thế này thì tôi nghĩ là tốt lắm rồi. Vậy nên tổng kết lại thì đối với Xiaomi 15T Pro thì cá nhân tôi đánh giá rằng là đây là một con máy chụp cũng như là quay video rất là tốt.
Tuy nhiên nó sẽ ngon nhất khi mà các bạn chụp và quay ở trong những điều kiện, những cái môi trường mà nguồn sáng của nó tốt. Ví dụ như là ánh sáng ban ngày, hoặc là quay chụp ở những cái nơi ánh sáng đèn điện thì nó cũng cần phải đầy đủ một tí. Thì chất lượng hình ảnh này, màu sắc này, độ chi tiết của nó cho ra sẽ rất là ngon. Các bạn gần như là khó có thể chê được chất lượng ảnh chụp ra từ con máy này. Bên cạnh đó thì với cái nâng cấp từ camera Tele 5X, đặc biệt là sử dụng ống kính periscope ấy, thì nó cũng đã phát huy rất tốt cái hiệu quả của nó, khi mà nó cho ra một cái hình ảnh chúng ta chụp zoom nó sắc nét hơn, màu sắc tốt này, cũng như là độ sáng thu vào thì cực kỳ ok. Kể cả là các bạn chụp xuôi sáng hay là các bạn chụp ngược sáng thì tôi đánh giá rất là cao camera Tele 5X ở trên Xiaomi 15T Pro năm nay. Vậy thì đó là tất cả những cái chia sẻ cũng như là những cái cảm nhận của tôi về camera của Xiaomi 15T Pro. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Các bạn có cảm thấy ấn tượng với những gì mà Xiaomi 15T Pro năm nay mang đến cho các bạn về khoản camera hay không? Hay là các bạn cảm thấy rằng là những cái gì mà Xiaomi mang đến trong đợt này thì cũng là bình thường, chẳng có gì ghê gớm cả trong cái tầm giá đấy? Thì các bạn cứ để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này nhá. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh nhá.